Bạn phát hiện một xu hướng rõ ràng trên biểu đồ, giá tăng liên tục hoặc là giảm liên tục, bạn tự tin vào lệnh. Nhưng ngay sau đó thị trường quay đầu, quét sạch stop loss. Đừng lo, bạn không có đơn. Thực tế là không phải xu hướng nào cũng đủ mạnh để giao dịch và không phải lúc nào cũng có sóng để bạn nên nhảy vào. Và đây là lúc để chỉ báo ADX xuất hiện như một cánh tay phải đắc lực của trader. ADX giúp bạn trả lời một câu hỏi quan trọng, đó là xu hướng hiện tại có đủ mạnh để giao dịch hay không. Trong video này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn ADX là gì và nó hoạt động ra sao, cách đọc đúng các cái tín hiệu ADX và chiến lược thực chiến sử dụng ADX hiệu quả nhất. Đừng rời mắt khỏi màn hình vì những giây tiếp theo có thể thay đổi cách bạn giao dịch mãi mãi. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu ADX là gì. ADX là viết tắt của Average Directional Index, một chỉ báo kỹ thuật được phát triển bởi Willis Wilder vào cuối những năm 1970. Mục đích của ADX là đo lường sức mạnh của một xu hướng, chứ không quan tâm đến xu hướng đó là tăng hay là giảm. ADX thường được sử dụng kết hợp với hai đường phụ, đó là DI cộng và DI trừ, để xác định xu hướng và độ mạnh yếu của xu hướng hiện tại. Một xu hướng càng mạnh thì chỉ số ADX càng cao, còn khi thị trường đi ngang hoặc là thiếu động lực, ADX sẽ giảm thấp. Về cấu tạo và cách tính của ADX thì ADX được tính dựa trên hai thành phần, đó là DI cộng, Directional Indicator dương, và DI trừ, Directional Indicator âm. Từ hai giá trị này, chúng ta tính ra DX hay là Directional Index, rồi làm mượt DX để ra ADX. Về công thức chi tiết của nó thì khá là phức tạp. Tuy nhiên, trên các cái phần mềm giao dịch như là MetaTrader 4, MetaTrader 5 hoặc là trên TradingView thì bạn không cần phải tính các cái chỉ số này, cho nên bạn không cần phải quá quan tâm cụ thể là công thức nó tính như thế nào. Ở đây thì chúng ta sẽ quan tâm đến cách thức nó hoạt động mà thôi. Bạn cần nắm được là nếu DI cộng lớn hơn DI trừ thì xu hướng đó là xu hướng tăng. Nếu DI trừ lớn hơn DI cộng thì xu hướng đó là xu hướng giảm. Còn ADX cho bạn biết liệu xu hướng có đủ sức mạnh để vào lệnh hay là không. Vậy con số cụ thể của ADX nói lên điều gì? Dưới đây là cách đọc ADX phổ biến nhất. Nếu ADX dưới 20 thì thị trường yếu, sideways, không nên giao dịch theo xu hướng. ADX từ 20 cho đến 25 thì xu hướng bắt đầu hình thành. ADX trên 20 thì xu hướng mạnh, bạn có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch. ADX trên 50 thì xu hướng cực mạnh, nhưng lúc này nó cũng có thể là quá mua hoặc là quá bán. Chính vì có cái điều này cho nên trong cái quá trình giao dịch thì bạn nên kết hợp với hành vi giá hoặc là các cái chỉ báo khác để tránh nhiễu. Lấy ví dụ về cách thức sử dụng của ADX thì ở đây trên nền tảng giao dịch MetaTrader 4 thì tôi đã cài sẵn cái ADX rồi. Để đưa cái ADX này ra thì bạn tìm đến giúp tôi cái mục Navigator. Đây ạ. Các bạn cũng có thể vào View, chọn đến Navigator. Cái chỉ báo ADX này thì nó chính là cái chỉ báo đầu tiên, Average Directional Movement Index, trong cái mục trend của Indicator. Đấy thì các bạn kéo thả nó ra ngoài màn hình. Sau đó thì các bạn có thể cài đặt một số thông số của chỉ báo này. Ví dụ màu của cái đường hiển thị thì ở đây tôi để màu của nó là Lime Green, và nét ở đây thì tôi chỉnh cho nó là cái nét thứ hai này, cho nó to lên một chút. Thế còn cái phần color này chúng ta sẽ chỉnh màu cho DI cộng và DI trừ. DI cộng và DI trừ ở đây thì tôi để là các cái đường nét đứt, và DI cộng thì là đường màu vàng, DI trừ là đường màu trắng. Và phần level thì mặc định ở đây nó chưa có cái level nào cả. Thì các bạn có thể bấm vào cái mục add này để đưa thêm cái level vào. Và ở đây thì tôi đưa thêm cái mức level đó là mức 25. Đấy, cái giá trị mà tôi sẽ căn cứ vào đó để đánh giá là đây có phải là một cái xu hướng tốt để tôi có thể vào lệnh hay không. Đấy thì sau khi cài đặt những cái thông số của ADX rồi, chúng ta bấm chọn vào OK thì nó sẽ hiển thị ra ngoài màn hình như thế này. Ở đây thì tôi đã cài đặt rồi. Nó sẽ hình thành một cái cửa sổ riêng như thế này. Đấy, các bạn có thể bấm chọn vào đây để phóng to, thu nhỏ cái cửa sổ này lại. Đấy, thì tôi để cái mức này nó là vừa rồi. Đấy thì với cái mức 25 như thế này thì với những cái trường hợp ADX nó nằm trên cái ngưỡng 25 thì tôi sẽ cân nhắc để thực hiện các cái lệnh giao dịch. Thế còn nếu như nó nằm dưới cái ngưỡng 25 thì tôi sẽ hạn chế thực hiện các cái lệnh giao dịch. Tất nhiên theo một cách lấy tín hiệu nào đó thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch khi mà ADX nó ở cái vùng phía dưới này. Tuy nhiên khi mà chúng ta triển khai các cái chiến lược giao dịch ấy, thì chúng ta hãy làm thống nhất một cái phương pháp để thực hiện các cái lệnh giao dịch thôi. Chứ còn nếu như mà chúng ta thực hiện giao dịch theo quá nhiều phong cách khác nhau thì nó sẽ rất dễ bị rối.
và cuối cùng là chúng ta sẽ không thể tổng hợp được là cái phong cách nào cho chúng ta một cái kết quả giao dịch tốt nhất. Đây, tôi lấy ví dụ cái tình huống này đi. Đó thì tình huống này nhá, tôi có cái giá trị gì ạ? Cái DI cộng là cái đường màu vàng ấy, nó nằm trên cái đường màu trắng, tức là trên cái đường DI trừ, và ADX thì nó lớn hơn 25. Đấy, cho nên ở những cái vị trí như thế này chúng ta hoàn toàn có thể cân nhắc để thực hiện một cái lệnh mua. Và những cái trường hợp mà ADX nó ở vị trí phía trên rất là cao như thế này, nó trên cái mức 50 nhé. Đấy, thì ở đây tương ứng với cái vị trí ADX trên 50 này và DI cộng lớn hơn DI trừ thì khả năng cao cái vị trí này là cái vị trí quá mua. Đấy, tuy nhiên để có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch là cái lệnh bán ấy thì chúng ta sẽ cần phải cân nhắc chờ đợi thêm. Đến cái thời điểm ở phía trên này thì chúng ta cũng sẽ chưa vào lệnh. Đấy, thì các bạn để ý ở cái phần phía dưới này này, thì tại cái vị trí này nhé, thì cái DI cộng nó đã nằm xuống phía dưới DI trừ rồi, và ADX thì nó giảm xuống dưới cái ngưỡng 25. Đó. Thế thì tại vị trí này chúng ta cũng sẽ chưa vào lệnh. Và ở những cái giai đoạn mà ADX nó sát với cái ngưỡng 25 và nó xem với cái ngưỡng 20 ấy, thì cái giai đoạn này là cái giai đoạn mà chúng ta chưa nên vào lệnh, chúng ta nên đứng ngoài thị trường. Đấy. Ở cái phần phía sau này, khi mà ADX nó lên trên cao, đúng không ạ? Nó lên trên cao, nó trên cái ngưỡng 25 này, và tại cái vị trí như thế này thì cái DI cộng nó nằm trên DI trừ, thì chúng ta cũng có thể cân nhắc để thực hiện những cái lệnh mua ở đây. Nhưng mà lưu ý nhé, cái ADX này nó là một cái công cụ hỗ trợ cho cái việc nhận định là chúng ta có nên thực hiện các cái lệnh giao dịch hay không. Thế còn để mà thực hiện được các cái lệnh giao dịch thì chúng ta sẽ cần phải để ý thêm một số những cái dữ liệu khác. Đấy, chẳng hạn như là các cái ngưỡng cản này, rồi là một số những cái chỉ báo hỗ trợ thêm như là RSI, MACD. Nói chung là tùy từng người thôi. Đấy, có người thì sử dụng kết hợp các cái chỉ báo RSI, có người thì kết hợp sử dụng chỉ báo MACD, có người thì kết hợp sử dụng cái chỉ báo MA, vân vân. Đấy, và nhìn vào đây thì chúng ta cũng sẽ thấy được luôn là những cái giai đoạn mà ADX nó thấp thì rõ ràng là xu hướng ở đây nó không cụ thể, cho nên là chúng ta cũng chưa biết được là nó sẽ đi lên hay nó sẽ đi xuống. Thành ra là khi mà ADX thấp thì chúng ta sẽ không thực hiện các cái lệnh giao dịch. Một số những cái lưu ý khi sử dụng ADX. ADX nó là một cái chỉ báo trễ. Các bạn không nên dùng để dự đoán cái vùng đảo chiều của thị trường, và không nên dùng ADX một mình. Hãy kết hợp với mô hình giá, kháng cự, hỗ trợ hoặc là một cái chỉ báo nào đó như cái phần trước tôi đã có nói. Bạn đừng quá lo lắng nếu ADX giảm. Đôi khi nó chỉ là một cái giai đoạn nghỉ của thị trường. Giai đoạn nghỉ tức là giai đoạn tích lũy đấy ạ. Và điều quan trọng là bạn cần phải hiểu ADX nó giúp bạn lọc bỏ cái thời điểm không giao dịch để tập trung vào những cơ hội thực sự. Và những cái lưu ý này cũng là lời kết trong cái video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình tìm hiểu về cái chỉ báo này, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.